kết nối, chia sẻ những kinh nghiệm hay trong nuôi trồng thủy sản, đưa những mô hình hay, thực tế đến với bà con để cùng nhau tiến bộ và làm giàu trên mảnh đất quê hương mình. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để nhận được nhiều video hay nhé. Chào anh Chỉnh. Chào anh Bình. Đây phải cái mô hình mà cá chạch lấu mình anh Chỉnh. Đúng rồi anh ơi. Bây giờ nó được bao lâu anh? Nó 6 tháng anh. Dạ. Bây giờ trọng lượng thì khoảng cỡ nào anh? Hiện tại thì dưới ao này khoảng 10 con ký anh. Anh bán được lứa nào chưa? Hồi nuôi tới nay thì 2019 tới giờ cũng được bán được 3 lứa. Nhiều lắm nè. Quá trời luôn rồi kìa. Thấy không? Cái con cá này làm sao anh? Mình làm để ăn á, là làm kiểu sao? Làm giống như con lươn không? Đúng rồi, nó mà cũng được hả? Nó là nấu cơm mẻ là số 1 đó. Vậy sao? Đó là thứ hai là kho nghệ. Đó là nấu canh chua là nó bự đó, nhiều con bự gây cách cho mình nấu Nướng cơm này, mẻ nướng nha. nó canh chua đi. Nấu canh chua mẻ đúng rồi. Chưa đó. Cho em thích ăn mấy con cá này. Đúng rồi. Ồ, có kìa. Cá này nó có Có chữa hả? Cá này con cá đực. Anh có thể giới thiệu sơ lược vài nét để mọi người cùng biết được không anh? Thì con cá này nói chung lúc đầu thì mình thấy nó khó, nhưng mà thật ra lúc mình hiểu nó rồi thì nó dễ lắm. Nó cũng không có cần nhu cầu gì nhiều. Cái trước mắt đó là phải chạy oxy, mình nuôi mật độ dày phải chạy oxy 100%, 24/24. Còn nước thì tùy theo cái hiện tại của tôi thì tôi đang thay xả tràn, rồi oxy thì chạy tự động, nước cũng tự động luôn. Thành ra cái thời gian nó cũng hơi nhàn, mình hơi tốn kém đầu tư một chút mà thời gian thì nó nhàn. Còn cái dịch bệnh thì nuôi con nào nó cũng có bệnh hết, nhưng mà nuôi thủy sản thì mình cái phòng là chính, mình phải nuôi nước cho nó sạch. Thì thí dụ nước thì nó sạch, oxy nhiều thì cá nó sẽ mau lớn, phát triển nhanh hơn. Còn nói thêm về cái hiệu quả kinh tế thì nếu mà con cá này đối tượng nào nuôi cũng được, nông dân mình ai cũng nuôi được. Người có tiền ít thì nuôi ít, mà người có tiền nhiều thì nuôi nhiều. Hiệu quả kinh tế thì như những lứa bán vừa rồi á, thì theo tôi thì hiệu quả được đạt trên 50% tới 60%. Vậy cái đầu ra nó có ổn định không anh? Đầu ra thì cũng thoáng lắm, dễ nuôi. Nhưng mà hồi năm 2019 á, thì bán được tới 360.000. Mà hiện tại năm 22 này thì bán được có 250.000 thôi. Theo anh thì sau khi trừ đi chi phí, cái lợi nhuận của mình nó có cao không anh? Nói về cái lợi nhuận trên cái con cá này á, thì chi phí như cái vụ rồi á, là tôi chi phí cho nó là 120.000 trên ký. Bán thì được 250.000 ký. Nhưng mà mình cũng trừ nó hao hụt đầu con á. Ví dụ mình nhập về 2.000 con thì mình bán tầm khoảng 1.700, 1.800 thôi, nó cũng hao lai gai thôi. Thì cái đó là đạt rồi. Thủy sản vậy là quá ok rồi. Đối với cái mô hình cá chạch lấu này thì cái vốn đầu tư ban đầu nó có lớn không anh ha? Như cái mô hình này thì cũng đầu tư đâu có không nhiều. Ví dụ như mô hình này vừa cái ao này, ao nuôi này với cái ao mà chợ nước á, thì cái này thì khoảng 50 triệu. Hai ao này kể cả luôn hệ thống cấp nước với hệ thống cấp oxy nha, là khoảng 50. Rồi con giống thì 2.000 con thì nó tầm 14 triệu thôi. Rồi từ đó tới sau thì thức ăn thì thí dụ như mà mình có thu nhập mà thì mình từ từ, chứ không phải là thức ăn thì mình biết rồi, mình nuôi từ từ chứ không phải là thành ra cái vốn cũng không nhiều. Cái vốn ban đầu cái điều kiện này thì nó nhiều thôi, nhưng mà còn nếu mà bà con mà nuôi ở ngoài ao đất á thì cái vốn đầu tư ban đầu nó ít lại. Còn con giống như cái vốn thì một con 7.000 thì dụ nuôi 2.000 con thì nó 14 triệu, thì chỉ cái sức ban đầu chỉ 14 triệu đó thôi. Rồi thức ăn thì mình cứ hàng dần. Hiện tại là theo tỷ lệ cho ăn á, thì 100 kg cá dưới ao á, thì một ngày nó ăn khoảng tầm hơn cả 700g thôi. Thì ví dụ cái ao này nữa mình nuôi nó được 1 tấn thì mỗi ngày nó ăn khoảng 7 kg. Ra đầu tư cũng không có nhiều không, dân dễ nuôi. Anh có thể chia sẻ xoay quanh cái
tập tính của cái con cá chạch cấu này nó như thế nào không? Cái thứ nhất á, con cá này á, thì cái đặc tính nó sống á, là nó phải có dòng nước chảy. Cái thứ hai nữa là nó phải ở trong cái giá thể, chứ nó không vùi dưới đất, nó không phóng không nhảy như những cá khác, mà nó không vùi dưới đất, nó chỉ ở trong giá thể thôi. Thì thành ra cái vấn đề mà thu hoạch á, thì cũng dễ. Mình nuôi ở ngoài địa bàn sao á, cũng hơi khó khăn vấn đề mình giữ á. Với áp dụng theo cái mô hình này á, thì nó nhàn, mình rảnh rỗi lắm. Thí dụ giờ đi như thế này 2-3 ngày chẳng sao, chứ yêu cầu là đảm bảo cái oxy là được, là nó sẽ ok. Thành ra mấy trước đây thì của tôi hiện tại là đang cái chạy giống của con tôm sú á, thì thấy cái mô hình này nuôi áp dụng này cái nó cũng nhàn rỗi thì mình kiếm thêm. Thật ra mô hình này không cần kiến thức nhiều, chỉ cần hơi siêng năng chút là được rồi. Ví dụ như cái oxy á, thì mình chỉ canh là sợ nó cúp điện thôi. Ví dụ như mình nuôi cái ao nhỏ thì mình thêm một cái bình để cái cục oxy bình đó, mình cứ có người lúc mà cúp điện mình kẹp oxy lên thôi, mình để đừng cho nó ngắt. Còn ai nuôi lớn như mô hình cao thì mình xài máy. Thì cái người đó ở đây nông dân thì máy hoặc bình ai cũng sử dụng được hết rồi, thì rất là dễ. Còn vấn đề mà nếu mà người nào mà nuôi đơn giản nữa thì cứ nuôi ngoài ruộng mình nuôi giống nuôi tôm vậy thôi, là không cần oxy, cũng không cần thay nước nhiều, cũng khỏe, thì ai cũng nuôi được. Theo tôi á, thì nông dân nên ứng dụng theo cái mô hình này. Cái thứ nhất á, nó không có tốn diện tích nhiều, rồi cái thứ hai nhàn rỗi, nông dân có thể đi làm chuyện khác. Ví dụ giờ anh có 1 hectare nuôi tôm thì đất vườn thì lúc nào cũng có khoảng 1000 mét vườn, thì mình cứ lấy cái đó mình làm thêm cái này, mình nuôi nó giống như những vật khác thôi, thì hiệu quả kinh tế. Thì cái này nó rảnh rỗi thì mình lấy tiền này để thêm cho kinh tế gia đình. Xin cảm ơn anh đã chia sẻ đến bà con. Có một vài con này qua bên này. nè, Cường nói đi Cường. Không, em nghĩ con cá này ăn chắc ngon hơn con cá kia, tại vì thấy làm như nó bắt được hả anh? Đụng nó được nè. Đụng được hả? Chứ làm gì bắt được nó hả? Đụng nó thì